Dưới ánh đèn vàng ấm áp của căn bếp, Lan lặng lẽ lau chén sau bữa tối. Tiếng cười của hai đứa con vang lên từ phòng khách, nơi chồng cô, Minh, đang ngồi xem tivi cùng chúng. Cảnh tượng quen thuộc ấy khiến Lan nhận ra sự gần gũi đã không còn là nơi họ gặp nhau nữa. Họ cưới nhau được 12 năm, những năm đầu, dục vọng là hơi thở, là nhịp tim rộn ràng mỗi khi Minh kéo cô vào lòng. Nó là cách hai người khẳng định họ còn sống và còn thuộc về nhau. Nhưng dần dần, công việc, con cái và lo toan cuộc sống khiến họ trở nên xa cách. Ban ngày họ là cha mẹ, là người chồng, người vợ, gồng gánh trách nhiệm. Đêm đến, họ nằm cạnh nhau, thân thể vẫn gần gũi theo thói quen, nhưng tâm hồn đã cách xa hàng ngàn dặm. Mỗi lần gần nhau, chỉ còn là nghĩa vụ lặp lại, nhạt nhẽo, không còn rung động hay ánh sáng. Lan thường nằm thao thức sau đó, nước mắt lặng lẽ rơi. Họ không cãi nhau, không thiếu thốn, nhưng cô cảm giác mình đang mất dần người đàn ông cô từng yêu. Một tối, khi Minh lại kéo cô vào lòng, Lan nhẹ nhàng đẩy tay anh ra, giọng run run, cô nói: "Anh ơi, mình nói chuyện được không? Em không còn chịu nổi nữa. Mỗi lần chúng ta gần nhau, em để thấy cô đơn hơn. Anh chạm vào em, nhưng dường như anh không thật sự ở đây. Chúng ta đang dùng cơ thể để lấp đầy khoảng trống mà cả hai đều không dám nhìn vào." Mình im lặng hồi lâu, rồi anh cũng khóc. Anh kể về áp lực công việc, nỗi sợ thất bại và những tổn thương từ thời thơ ấu mà anh chưa từng thổ lộ. Lan cũng mở lòng về những mệt mỏi thầm kín của một người mẹ, người vợ luôn cố gắng mạnh mẽ, nhưng thực ra đang kiệt quệ vì thiếu lắng nghe. Đêm ấy, họ không chạm nhau bằng thân xác, mà chỉ ôm nhau thật chặt và lắng nghe nhau lần đầu tiên sau nhiều năm. Từ đó họ bắt đầu thay đổi. Thay vì thói quen cũ, họ dành thời gian nói chuyện chân thành, nhìn vào mắt nhau lâu hơn và chạm vào nhau bằng sự hiện diện trọn vẹn của tâm hồn. Dục vọng không còn là cách để thỏa mãn hay đủ, mà trở thành con đường để họ tìm thấy nhau. Giờ đây, mỗi cái chạm đều mang theo sự lắng nghe. Mỗi lần gần gũi là một lần mở lòng. Dù cuộc sống vẫn bộn bề, họ biết mình đang chọn nhau theo cách đúng đắn nhất, không chỉ bằng da thịt mà bằng trái tim đã quyết định ở lại bên nhau. Hôn nhân của họ không đổ vỡ vì hết yêu, nó chỉ từng lệch hướng trong vô minh. Khi dám đối diện và chữa lành khoảng trống trong lòng, họ đã tìm lại được nhau ngay trong chính sự gần gũi. Và đó là điều quý giá nhất mà một gia đình có thể gìn giữ.